đi làm vất vả quanh năm chưa có dư được gì hết trơn á, làm ơn đừng có mở nhạc Tết giùm cái, áp lực quá. Năm cũ đã qua, cùng nhau đón năm mới bình an muôn nhà, yêu thương ấm no, như một nơi cùng nhau trở về sum vầy, tiếng cười không.